Xin chào các bạn. Ngày hôm nay Handmade Kitty sẽ hướng dẫn các bạn cách làm một chiếc vòng tay đơn giản như thế này nhé. Nguyên liệu các bạn sẽ chuẩn bị cho mình. Đầu tiên là kim xuyên vòng và sợi dây cước. Tiếp theo đó là hạt vòng nhỏ như thế này. Các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là 20 hạt vòng. Tiếp theo là hạt vòng lớn thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là 49 hạt. Và đôi móc quy như thế này. Bây giờ thì các bạn sẽ cùng nhau thực hiện các bước tiết vòng với Handmade Kitty nhé. Đầu tiên thì các bạn sẽ tiến hành xiên cho mình 10 hạt vòng nhỏ và một hạt vòng lớn. Sau đó thì các bạn sẽ tiến hành buộc thắt nút lại. Sau khi các bạn đã buộc thắt nút rồi thì chúng ta sẽ dùng kim xuyên vào hạt vòng, xuyên ngược hạt vòng lại cho mình. Sau đó các bạn sẽ tiến hành xiên cho mình 5 hạt vòng lớn. Sau khi đã xiên được 5 hạt vòng lớn như thế này thì các bạn sẽ tiến hành luồn kim vào hạt vòng đầu tiên. Tiếp tục các bạn sẽ luồn kim qua 2 hạt vòng. Tiếp tục hạt vòng thứ 3. Các bạn sẽ luồn kim qua 3 hạt vòng. Như vậy các bạn được ô đầu tiên. Tiếp tục ô thứ hai, các bạn sẽ tiến hành xiên cho mình 5 hạt vòng lớn. Sau khi các bạn đã xiên được 5 hạt vòng lớn lần thứ hai, lúc này chúng ta sẽ xiên kim vào hạt vòng gốc đầu tiên. Các bạn sẽ xiên hạt vòng giống như mình. Như vậy chúng ta được ô thứ hai. Để tiếp tục ô thứ ba, các bạn sẽ xiên kim lên 3 hạt vòng. Hạt thứ ba. Sau đó thì chúng ta tiếp tục xiên 5 hạt vòng lớn.
Lúc này các bạn sẽ tiếp tục xiên kim vào hạt vòng gốc của ô thứ hai để chúng ta tạo thành hình tròn. Kết thúc ô thứ ba, tiếp tục ô thứ tư thì các bạn cũng sẽ tiến hành xiên lên 3 hạt vòng cho mình. Tiếp tục ô thứ tư, các bạn cũng sẽ xiên cho mình 5 hạt vòng lớn. Và cứ tiếp tục như vậy thì chúng ta sẽ làm cho đến khi chúng ta có chiều dài của sợi dây vòng vừa với kích thước vòng tay của chúng ta. Sau khi các bạn đã xuyên được sợi dây vòng có chiều dài vừa với kích thước vòng tay của chúng ta thì lúc này các bạn sẽ tiến hành xiên cho mình 10 hạt vòng nhỏ để chúng ta sẽ kết thúc sợi dây vòng có chiều dài vừa với vòng tay của chúng ta. Như vậy chúng ta đã có được chiều dài của sợi dây vòng vừa với kích thước vòng tay. Và lúc này các bạn sẽ tiến hành xiên hạt vòng ở hàng giữa. Các bạn sẽ tiến hành xiên một hạt vòng cho mình. Các bạn sẽ đưa dây lên chéo và chúng ta sẽ luồn kim từ trái sang phải, xiên vào hạt vòng nằm ngang. Tiếp theo, các bạn sẽ luồn kim lại vị trí hạt vòng chúng ta xiên. Và cuối cùng thì các bạn sẽ xiên vào hạt vòng nằm ngang tiếp theo. Các bạn lưu ý chúng ta sẽ không xiên lại ở vị trí dây đã có dây. Chúng ta sẽ xiên sang phần đối diện. Như vậy chúng ta được hạt vòng đầu tiên của ô đầu tiên. Để tiếp tục hạt vòng thứ hai của ô thứ hai thì các bạn sẽ xiên kim qua hai hạt vòng. Các bạn sẽ xiên kim giống như mình đang làm. Và hạt vòng thứ ba các bạn sẽ xiên qua hạt vòng nằm ngang. Sau đó lúc này các bạn sẽ tiến hành xuyên một hạt vòng tiếp theo. Tiếp tục xiên hạt nằm ngang. Và tiếp theo chúng ta sẽ xuyên kim về hạt vòng. Tiếp tục về hạt nằm ngang. Như vậy chúng ta đã được hạt vòng thứ hai ở ô thứ hai. Và tiếp tục để hạt vòng thứ ba ở ô thứ ba thì các bạn sẽ xiên kim qua hai hạt vòng.
và tiếp tục hạt vòng nằm ngang. Như vậy chúng ta được hạt vòng thứ hai, ô thứ hai, và các hạt vòng tiếp theo ở những ô tiếp theo các bạn sẽ làm tương tự cho mình cho đến khi chúng ta kết thúc sợi dây vòng. Sau khi các bạn đã xuyên được sợi dây vòng thì lúc này chúng ta sẽ dùng đôi khuy để kết ở hai đầu sợi dây vòng để được chiếc vòng hoàn chỉnh, giống như chiếc vòng màu xanh của mình. Video của mình đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Các bạn nhớ đăng ký kênh và ủng hộ cho Handmade Kitty nhé!